Trên thị trường tai nghe True Wireless ở thời điểm hiện tại, không thể phủ nhận được là sau hơn một năm ra mắt, Jabra Elite 75T vẫn đang là một trong những dòng tai nghe thành công nhất. Điều làm nên thành công của Elite 75T nói riêng và dòng Elite của Jabra nói chung, đó chính là thiết kế gọn gàng, cảm giác đeo cực kỳ thoải mái và chất âm sôi động cùng độ bền rất là cao. Tuy nhiên, dù nằm ở phân khúc ngang với các đối thủ như là AirPods Pro và Sony XM1 M3, nhưng Jabra Elite 75T lại thiếu đi một tính năng cực kỳ quan trọng và gần như là tiêu chuẩn trên các dòng tai nghe cao cấp ở thời điểm hiện tại, đó chính là chống ồn chủ động. Mặc dù gần đây Jabra đã rất hào phóng cập nhật miễn phí chức năng chống ồn chủ động cho người dùng Elite 75T, nhưng suy cho cùng thì khả năng chống ồn được nâng cấp cũng không có gì đó quá ấn tượng, vì bản chất Elite 75T không có chip chuyên dụng để xử lý chống ồn, thay vào đó là tận dụng engine chống ồn tích hợp của chip xử lý Qualcomm trên tai nghe. Để khắc phục nhược điểm này, Jabra vừa chính thức giới thiệu ra thị trường mẫu tai nghe True Wireless hoàn toàn mới mang tên Elite 85T, bổ sung chống ồn chủ động với chip chống ồn riêng biệt, đồng thời cũng nâng cấp màn loa về hệ thống micro mới cho trải nghiệm nghe nhạc và đàm thoại tốt hơn bao giờ hết. Để đi vào chi tiết từng nâng cấp của Elite 85T so với thế hệ trước thì xin mời các bạn theo dõi tiếp trong phần tiếp theo của video ngay sau đây. Về thiết kế thì có thể thấy là Elite 85T có cây sạc được làm khá là tương đồng với lại 75T. Tuy nhiên kích thước và trọng lượng thì đã có tăng lên đôi chút. Như mọi người có thể thấy bên tay phải mình là 85T, còn bên tay trái là Elite 75T. Cây sạc của 85T đã nhỉnh hơn ở cả chiều ngang và chiều dọc. Còn về độ dày thì có vẻ như là chênh lệch nó cũng không đáng kể lắm. Tuy nhiên dù có to hơn một chút, nhưng theo mình đây vẫn là một kích thước rất là gọn gàng và mình vẫn rất là thích cái kiểu thiết kế vát tròn hai đầu của Jabra, giúp tai nghe có thể nhét vào túi quần, túi áo rất là dễ dàng. Ngoài khác biệt về kích thước thì còn một điều mình rất thích nữa, đó là cây sạc của Elite 85T giờ đã được tích hợp thêm sạc không dây chuẩn Qi. Các bạn có thể thấy là logo Qi được dập chìm vào đáy của cây sạc. Ở thời điểm hiện tại thì sạc không dây đã khá là phổ biến rồi. Mình rất là thích sạc không dây vì chỉ cần ngồi vào bàn làm việc, để điện thoại hay là tai nghe lên đế là nó tự sạc luôn, giúp cho thiết bị của mình luôn trong tình trạng pin sẵn sàng đầy để di chuyển. Ngoài khác biệt trên thì cơ cấu nắp đậy và nam châm hít tai nghe vào cây cũng tương tự như là 75T. Không có gì khác biệt hết. Jack cắm USB Type-C vẫn nằm ở mặt sau của cây. Sẵn nói luôn là phụ kiện đi kèm của Elite 85T cũng khá là cơ bản, chỉ bao gồm 3 cặp nút tai và một cọng dây sạc USB Type-C mà thôi. Rồi, tiếp tục đến với thiết kế của cổ tai. Cái này thì nó mới là cái vấn đề quan trọng nè. Mới lúc đầu nhìn thì có vẻ như là thiết kế và kích thước cổ tai của Elite 85T trông khá là tương đồng với dòng 75T. Tuy nhiên khi cầm trên tay và đeo thử thì mình mới thấy là cổ tai của 85T này mặt bên ngoài đúng là khá giống với 75T thiệt. Tuy nhiên nửa bên trong thì đã hơi to hơn một chút, và cái phần đỉnh nhọn chỗ này nè, đó, nó cũng đã chĩa ra nhiều hơn. Có lẽ là vì phải nhét nhiều linh kiện cũng như màn loa lớn hơn ở bên trong, cho nên là kích thước cổ tai của 85T bắt buộc phải làm to ra như vậy. Hệ quả của việc phải thiết kế cổ tai to hơn đó là 85T đeo lâu đã không còn được thoải mái như là 75T nữa. Bình thường thì mình có thể đeo 75T cả ngày mà không hề có cảm giác bị cấn tai. Đây cũng là một trong những chiếc tai nghe True Wireless mà mình đánh giá cao nhất về độ thoải mái. Tuy nhiên khi đeo Elite 85T khoảng 2-3 tiếng liên tục thì mình bắt đầu cảm giác thấy là bị cấn ở dưới cái vành tai, do cái phần đỉnh nhọn này nè, nó lồi ra hơi bị nhiều. Thiết kế đệm tai của Elite 85T trông cũng khá là đặc biệt. Kiểu đệm tai này trước đây đã từng xuất hiện trên một số mẫu tai nghe thể thao của Jabra và Bose. Đặc trưng của cái kiểu nút tai này đó là thiết kế hình nón, để khi đeo vào thì nó sẽ không đi sâu vào ống tai mà chỉ nằm bịt kín ở phía bên ngoài. Theo như Jabra thì Elite 85T được thiết kế van điều áp giống như là trên AirPods Pro, cộng với kiểu đệm tai mới này, cho nên khi mới đầu đeo vào ai mà đã quen với cái kiểu mà tai nghe nhét tai thì sẽ có cảm giác giống như là mình đeo chưa có khít vậy, mặc dù thực tế là đã đeo rất là kín rồi. Cũng vì kiểu thiết kế như vậy cho nên là khi đeo vào và không bột chống ồn thì gần như là tai nghe không có cách âm chút nào luôn. Nói một cách công bằng thì Jabra Elite 85T vẫn là một chiếc tai nghe đeo thoải mái, chỉ là chưa đạt được tới độ thoải mái tối đa như trên Elite 75T mà thôi. Dù sao, để làm ra một chiếc tai nghe tích hợp đủ thứ vào bên trong mà kích thước vẫn nhỏ gọn được như thế này thì cũng đã khá là tuyệt vời rồi. Về khả năng kết nối thì hiện tại đa phần các tai nghe True Wireless đã kết nối rất là ổn định rồi, mặc dù đôi khi vẫn có một chút nhiễu do đi qua các cái khung sắt hay là đi qua các khu vực bị nhiễm từ, nhưng mà cũng không có gì đó khó chịu lắm. Elite 85T cũng được trang bị khả năng tự động dừng nhạc giống như trên 75T. Có vẻ như là không phải sử dụng kiểu mà cảm biến tiệm cận giống như là trên các loại tai nghe khác, mà sử dụng một cái chip phát sóng tầm gần để hai tai nghe nhận biết được khi nào thì khoảng cách giữa hai tai cách xa quá mức cho phép là sẽ tự động dừng nhạc. Chỉ cần để gần lại là tự động tiếp tục play, không nhất thiết là phải đeo lên trên tai.
Có một cái mà mình cũng thấy hơi khó chịu á, đó là lúc không nghe nhạc và khi có âm thanh gì đó phát lên như là âm của bàn phím điện thoại thì bên tay trái sẽ có cái tiếng xè nhỏ kéo dài khoảng một lúc, sau đó là tự hết. Còn khi nghe nhạc bình thường thì nó sẽ không có cái tiếng này. Tính năng kết nối cùng lúc hai thiết bị của Elite 85T cũng là một điểm cộng rất là đáng nói, vì hiện tại không có nhiều loại tai nghe hỗ trợ chức năng này. Tuy nhiên không hiểu vì sao mà hiện tại khi muốn chuyển qua lại giữa hai thiết bị á, thì phải dừng nhạc ở thiết bị đang nghe thì thiết bị kia mới chơi nhạc được. Trước đây mình xài 75T thì chỉ cần bấm play trên thiết bị này là thiết bị kia sẽ tự động dừng nhạc và chuyển qua luôn. Dù sao thì nó cũng không phải là quá bất tiện, nhưng mà mình cũng không biết tại sao Jabra lại thay đổi như vậy. Được cái á, là nếu mà có cuộc gọi đến thì trên thiết bị nào đi nữa thì các bạn cũng đều có thể sử dụng tai nghe để bấm nghe được hết. Đi kèm với tai nghe thì Jabra cũng phát hành ứng dụng Sound Plus trên smartphone với giao diện rất là trực quan để người dùng có thể theo dõi dung lượng pin độc lập hai bên tai trái phải và cây sạc. Đồng thời, phần mềm cũng cho phép bật tắt và tùy chỉnh mức độ chống ồn, thay đổi EQ theo ý thích. Như mình có nói ở phần đầu, đó là Elite 85T được tích hợp chip chống ồn chủ động riêng biệt, đi cùng với một dàn 3 chiếc microphone chất lượng cao cho mỗi bên tai. Trong đó 2 micro sẽ sử dụng cho việc chống ồn chủ động. 2 micro này thì một cái sẽ thu tiếng ồn môi trường bên ngoài, còn một cái sẽ thu âm vọng ở bên trong khoang tai, truyền về cho chip chống ồn, phân tích và đưa ra tần số chống ồn phù hợp. Thực tế sử dụng thì mình thấy là thậm chí Jabra Elite 85T còn chống ồn tốt hơn cả WF-1 M3 và AirPods Pro. Chiếc tai nghe này khử cực tốt hầu hết các loại tiếng ồn môi trường như là tiếng quạt, tiếng máy lạnh, tiếng xe cộ đi ngoài đường. Mình có thử đi uống nước buổi tối và ngồi ở một quán lề đường á, bật chống ồn mức cao nhất và âm lượng nhạc ở khoảng tầm 30-40%. Chống ồn của Elite 85T hoạt động hiệu quả tới mức là tiếng xe cộ chạy ngay trước mặt gần như là được khử hoàn toàn luôn. Có lẽ là nếu chỉ nói không thì mọi người chưa hình dung được con 85T này nó chống ồn hiệu quả như thế nào đâu. Trước đây á, thì ai cũng nói là AirPods Pro với lại WF-1 M3 là hai chiếc tai nghe chống ồn hiệu quả nhất. Nhưng mà bây giờ mình có thể khẳng định luôn á, đó là Jabra Elite 85T giờ là tai nghe chống ồn chủ động tốt nhất trên thị trường hiện tại. Điều hiển nhiên là tai nghe có chống ồn thì cũng sẽ có chức năng xuyên âm. Ở khoảng này thì Apple vẫn không có đối thủ. Chức năng xuyên âm của Jabra cũng không khá hơn các loại tai nghe True Wireless khác là mấy. Tiếng thu vào không tự nhiên như trên AirPods Pro. Và nếu như ngoài trời có gió thì tiếng gió cũng sẽ bị thu vào luôn. Nói chung là mình cũng không thường xuyên sử dụng chức năng này, cho nên đây cũng không phải là vấn đề gì đó quá lớn. Tuy nhiên có một điểm trừ mà mình phải nhắc đến ở đây. Cái này thì mình cũng đã có nghe một số anh em phàn nàn rồi. Đó là đeo Elite 85T đi xe máy, tiếng gió rít nghe được trong tai rất là rõ, cho dù là có bật chống ồn đi nữa. Theo mình thấy có vẻ là do thiết kế của củ tai Elite 85T nó bị lồi ra khá là nhiều hơn so với lại 75T, cho nên là khi chạy xe cũng sẽ bị cản gió nhiều hơn, tạo nên tiếng gió rít như vậy. Hy vọng trong tương lai Jabra sẽ cập nhật firmware bổ sung chức năng tăng cường khử tiếng gió, vì nếu không khử bớt mà để như vậy á thì khi đi xe nghe nó sẽ rất là khó chịu. Mặc dù mình cũng không khuyến khích mọi người đeo tai nghe khi chạy xe nha, vừa có khả năng gây nguy hiểm cho bản thân, hoặc là nếu xui xui bị công an hỏi thăm thì còn mất tiền nữa. Vì được tích hợp lên đến 3 micro chất lượng cao trên mỗi tai nghe cùng thuật toán khử ồn cho mic thuộc dạng tốt nhất trên thị trường, cho nên chất lượng đàm thoại của Elite 85T hiện tại chắc chỉ có các dòng AirPods của Apple là có thể so sánh được. Vì thời gian làm video này cũng khá là gấp cho nên là mình chưa kịp thu lại một cái đoạn gọi điện ở ngoài đường cho mọi người nghe thử. Cái này có lẽ là mình sẽ gửi đến mọi người trong một video so sánh riêng về chất lượng đàm thoại nha. Về chất âm của Elite 85T thì mình nghĩ là chắc không có gì nhiều để nói. Cách đây khoảng vài tháng sau khi nghe thông tin Jabra giới thiệu về chiếc tai nghe này với màn loa lên đến 12mm, có thể nói là to nhất trong phân khúc True Wireless, mình đã khá là kỳ vọng là chất âm của Elite 85T sẽ có nhiều thay đổi và hay hơn so với 75T. Tuy nhiên sau khi trên tay và nghe thử thì mình thấy thực tế là chất âm của 85T này không khác biệt quá nhiều, vẫn là màu âm đặc trưng của Jabra trên 75T, tiếng thiên nhiều về bass và hơi bút nhẹ ở dải trép. Khác biệt mà mình có thể thấy được đó là Elite 85T đã giảm bớt sub bass, tức là cái dải siêu trầm so với lại 75T. Cái này không hẳn là làm cho Elite 85T hay hơn hay là dở hơn so với thế hệ trước, vì đặc trưng của 75T là dải trầm cực nhiều về uy lực. Đối với một số anh em thì tiếng của 75T sẽ là quá nhiều bass, còn một số khác thì lại thích kiểu bass như vậy. Nói chung tiếng của 85T thì vẫn thuộc dạng nhiều bass, nhưng mà giờ cảm giác bass đã gọn gàng hơn, đỡ rền hơn. Theo mình thấy thì nghe lâu cũng sẽ đỡ mệt đầu hơn so với lại 75T. Âm trường của 85T cũng có chiều sâu hơn một chút, độ rộng theo chiều ngang thì nó vẫn vậy, nhưng mà đã được cải thiện ở chiều cao và chiều sâu, làm cho không gian âm nhạc nó rộng mở hơn một chút. Cảm nhận rõ nhất là ở những bản thu live chất lượng cao như là Hotel California hay là Kids Don't Go, vân vân. Tiếng của 85T thì chắc chắn là hay hơn nhiều so với AirPods Pro rồi. Tuy nhiên nếu mà để so sánh với các loại tai nghe nổi tiếng có chất âm hay trong tầm giá này như là WF-1 M3 hay là Sennheiser CX400 BT
thì theo mình Elite 85T vẫn còn thiếu một chút ở độ chi tiết, đồng thời khả năng thể hiện giải chép cũng chưa được ấn tượng bằng. Nói tóm lại, dù được quảng cáo là sử dụng màn loa lớn, nhưng mà có vẻ là cái màn loa này nó đóng góp vào khả năng khử ồn chủ động nhiều hơn là nâng cấp chất âm cho Elite 85T. Nếu như mọi người đang tìm kiếm một chiếc tai nghe cho nhu cầu chống ồn chủ động thì không cần phải lăn tăn nữa. Trên thị trường hiện tại, Jabra Elite 85T là tai nghe khử ồn chủ động tốt nhất rồi. Còn nếu mà nói về chất âm á, thì những ai đã thích kiểu âm của 75T thì chắc chắn là cũng sẽ thích chiếc 85T này. Rồi, và đó cũng là tất cả những gì mà mình muốn chia sẻ tới mọi người trong video ngày hôm nay. Cuối cùng, nếu có bất cứ thắc mắc gì, mọi người cứ comment hỏi thoải mái nha. Mình sẽ cố gắng giải đáp đầy đủ và sớm nhất có thể. Còn bây giờ, xin cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm theo dõi. Đừng quên nhấn like và subscribe nếu thấy video này hữu ích. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo. Bye.